Em đến gặp. Hello honey, how are you? Welcome back to my channel. Xin chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh TikTok của Lộn. Xin chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Minh Tú. Và tập lần này sẽ rất là đặc biệt, một chủ đề cũng cực kỳ đặc biệt. Và Minh Tú nhận được rất là nhiều yêu cầu ha. Quyển này im, sáng sớm nhắn tin chị là chị không có thích rồi, chị đang bận làm những cái chuyện nó nghiêm túc. Có nghĩa là rất là nhiều bạn nhắn tin cho Minh Tú cũng như là comment là kêu Minh Tú hãy reaction Supermodel Bin tập 1. Nhưng mà Minh Tú sẽ không làm chủ đề đó tại vì nó cũng không có gì mới mẻ đó ha. Cho nên là ngày hôm nay Minh Tú sẽ quyết định reaction Supermodel Bin tập 2. Nhưng mà không phải một mình Minh Tú tham gia đâu, sẽ có thêm 2 nhân vật nữa. Các bạn muốn biết là ai không? Hãy chào đón nào. Hello mọi người. Khỏe không? Trời ơi, thấy người ta bên kia, thấy người ta international quá. Anyway, bây giờ hôm nay chị mời tụi em tới không phải nói chuyện cho vui, rủ tụi em làm một thứ. Rủ tụi em reaction Supermodel Me tập 2. Coi chưa? Em chưa coi đúng không? Bây giờ coi nha. Sẵn sàng chưa? Chị coi chưa? Chị là chị chưa coi. Ok, giờ mình bắt đầu mình xem nha. Because we put on our happy face all the time, it doesn't mean that we don't suffering. Really, all those things that she's saying annoys me so much. I hate her. Bitch face. Trời ơi, Quy em nói gì vậy? Em nói gì mà người ta nói người ta ghét em luôn vậy? Người ta ghét luôn đó. Nấu chưa mọi người, nấu chưa? Chị nói cái tập này nó drama mà. Mới vô có 2 phút mấy mà để chị hít không khí trong lành nữa. Em ơi, để trước khi nào vô mới vô mà chị bị sặc mùi drama. Để mở cửa sổ. Chị lớn tuổi rồi, những cái drama này nó không có quen với chị. Cái tần số giờ của chị nó chậm lắm, em hiểu không? Trời ơi, rồi trong đó lúc vô nhà chung em có kêu sleep before 12 không vậy? Bọn em đi ngủ rất tự tức luôn. Bọn em là mệt thẳng cẳng là đi ngủ thẳng cẳng luôn ấy, không cần phải sleep before 12 luôn á. Em là kiểu mà tới như thế nào mà em vẫn mất ngủ được luôn á, em phải uống thuốc ngủ mới ngủ được á. Chứ ngày xưa trong một cuộc thi có một cô gái nhỏ, cô ấy đã chửi lộn với một cô gái khác bởi vì cô gái kia không chịu đi ngủ trước 12 giờ. Xong hai cô gái như hai con điên chửi nhau. Cái bạn mà đang nói là bạn đó là người nước nào em? Cái bạn đó rồi, em chuẩn bị nha, tập 2 lên là đúng rồi đó, là em ready nha. Chị sẽ ready giùm em nè. Chị sắn cái áo lên, chị đại diện Việt Nam, chị vô chị chơi nói cho em. Phải nên nhớ là khi một cái show truyền hình lên á là không biết ai đúng ai sai, nhưng mà fan của hai nước sẽ bảo vệ cái quan điểm của nước của họ. Giống như đợt của chị với Marine hay là đợt của chị với lại Clara, rồi là bấn lộn ở trên mạng xã hội luôn. Những người trên mạng á, khi mà họ bình luận về em á, họ dùng những cái từ nó rất là khắc nghiệt, nó rất là đay nghiến. Có những cái từ mà em không nghĩ là họ có thể nói với em luôn. Giống như đợt chị chửi lộn với lại chị có drama với Marine đó, họ nói rất là nặng. Ví dụ như họ nói như là chị là không có ba mẹ dạy cho nên mới có cách cư xử như vậy. Có nghĩa là nó nặng đến mức đó luôn á. Nặng quá vậy. Rồi Philippines là cực kỳ luôn. Đối với em là em mà bị giống như chị nha, là em chỉ thấy mắc cười thôi à, chứ em chả thấy kiểu sợ hãi gì hết á. Rồi bây giờ người ta nói người ta ghét em rồi giờ sao? I hate her. Thích ghét thì cứ ghét thôi. It's makeover time. Makeover time. Em của tụi em có vui thiệt vậy không? Khi mà tụi em nghe là sẽ có makeover, tụi em có vui gì không? Có, tại vì em cũng sợ cắt tóc như chị. Chị nghe makeover là chị tiền đình luôn á. Lúc đó chị, em biết không, phải quay lại cái lúc đó rất là nhiều. Tại vì mấy đứa con gái nha là cứ
cái xong rồi mấy người bên này trời ơi vui lên xong rồi tụi em có phải gây lại y chang như chị luôn đó. lúc tụi em quay tụi em có phải quay lại vậy không? Không, cái đoạn đấy nhanh lắm. Tại vì là đứa nào cũng hầu như là thể hiện rõ ra mặt luôn, đứa nào thích đứa nào không thích luôn. Nhưng mà chị thấy em cười không? Chị thấy em cũng vui lắm đúng không? Nhưng mà trong lòng em đâu muốn vậy đâu. Chị sợ bị cắt tóc. Em là mới nuôi tóc được dài tới phút đó thôi. Tại vì trước đó là em mới nhuộm lại tóc đen, xong em mới nuôi được dài khỏe mạnh rồi, nên là em đâu có muốn bị làm cái gì đâu. Nhưng mà mới tập 2 mà đã makeover hả? Thường của chị tới tập 4 em tưởng tập 2 mà đúng không? Makeover rồi. Không, tập 4 của chị là tập 3, tập 4 lận. Nhưng mà em phải nói cái này, có một đoạn mà chắc chắn là sẽ không được cắt lên. Đó là chị Wiwi nói về cái vấn đề cái đoạn đó đúng không? Cái đoạn mà nhà vệ sinh là không được cắt lên đúng không? Cái đoạn đó chị khó chịu cực. Mà vụ gì? Kiểu như một nhà chung 12 người mà chỉ có 2 cái nhà vệ sinh thôi, chị hiểu không? Xong rồi đi vệ sinh xong không biết dọn sạch sẽ để cho người khác vào. Xong rồi sáng sớm, chị tưởng tượng sáng sớm nha, 5 giờ sáng chị dậy call time, sáng sớm early call time, 5 giờ 6 giờ dậy bước vào nhà vệ sinh, xong nhìn xong kiểu muốn đi ra, không muốn đi vệ sinh luôn. Không, nhưng mà ý là người ta không có press hả? Đúng rồi, người ta không có flush đi, người ta không người ta press nhưng mà nó không flush hết. Nó còn xong rồi còn cover lại nữa chị, xong rồi còn đẩy cái nắp lại, xong rồi em mở cái nắp lên. Em thấy nó vào lúc 5 giờ sáng, xong em kiểu ok em đóng lại, em đi vào cái nhà vệ sinh thứ 2, em mở ra vậy luôn, xong em đóng lại xong đi luôn. 2 nhà vệ sinh như nhau hả? 2 nhà vệ sinh như nhau trong một sáng sớm. Không, em hiểu không phải nhiều khi em không hiểu đâu. Người ông bà mình nói buổi sáng mà mình gặp cái đó giống như là gặp vàng á, là nguyên một ngày may mắn. Beyonce. I feel more sexy, strong and more edgy. Thank God this is the color that I wanted. Rocking this new mullet gives me more age to win this competition. So girls, better watch out. Tin nha, trời ơi, rất tự tin nha. Phải tự tin là bởi vì cái gì xong thì cũng đã xong rồi, em hiểu không? Là cũng không còn tóc nữa rồi, Tụi em có thích kiểu tóc của tụi em không? Em hả? Em thì người ta cắt cái 2 cái bên mai rỉa cho em thôi. Thì thực ra là em cũng thấy em cũng thay đổi nhưng mà cũng không nhiều lắm, không sốc bằng Wiwi. Em thấy là em thay đổi toàn diện luôn á. Nhưng mà em có thích không? Em có thích kiểu tóc hả? Em nghĩ là lúc đầu là em chưa có thích nó, nhưng mà từ từ rồi em mới thích. Giống như là mình chưa có quen nhìn mình trong gương, xong rồi thấy mình như vậy mỗi ngày á. Như chị mà như em chắc chị la, chị nhảy thịt. Đấy. Em cũng đang định nói chị Tú mà bị cắt như em là chắc chị sẽ xỉu luôn. Nhưng mà như vậy chị đánh giá rất là cao em ở việc là em rất là chuyên nghiệp. Ví dụ như là người ta lựa cho em một cái kiểu tóc em không hề thích giống như em nói, nhưng mà em vẫn giống như là đón nhận nó với một cái tinh thần rất là tích cực. Em chấp nhận nó tại vì em đã vào cuộc thi rồi, và em chấp nhận người ta chia cho em cái quân bài như vậy, và em phải sử dụng nó để biến nó thành những cái mạnh nhất của em. Nhưng mà ở trong cái scene thì coi thì có một cái bạn ốm nhưng mà nhuộm cái tóc màu đỏ mullet đó. Đó, Zilin Indonesia. Khóc quá chị khóc luôn. Nhưng mà khóc không bao giờ bằng Clara ngày xưa của chị. Ngày nó cắt tóc trời ơi nó khóc mà từ lúc trên xe đến cái chỗ cắt tóc, cắt xong rồi về phỏng vấn nó khóc. Mình có những cái scene mà người không thấy là khóc quá chị khóc luôn. Nói gì đây? Chụp hình nữa. Oh my god! Today I'm feeling really excited for our photo shoot. Oh, look at you, ladies. Looking all brand spanking new. Woo! So, for this week's photo shoot challenge, you guys are in for a face-off.
That's right, ladies. You will be working in hair. I'm excited, but also very worried. Because the least person I want to pair up with is Cassandra. Cassandra, you will be working with we. Oh, she wants us to fight for real because that's easy. Trời ơi má The ơi, editing! Oh my god! ghét cái gì trời cho cái đó luôn. Chúc mừng em. Oh my god, edit! Hại em cực. Quinnan, as winner of last week's photo shoot challenge, your advantage is that you get to be paired up and shot twice. So the judges will select your best image of the two to judge. That means you're going to be working with Melanie and Isabel. Chết chưa, cái gì nó cũng có cái giá của nó em ơi. Thắng tập 1 làm cái gì? Em mới vô mà em thắng tập 1 chi? Mới vô em phải bình thôi. Em thắng tập 1 chi là đó. Thế nào nó cũng sẽ có những cái pha gây cấn khúc này hay nè. Chị nghĩ thế nào nó cũng sẽ bàn mưu chiến lược gì đây nè. Lỗi của em là em sửa ạ. Lỗi của em đó bé. Lần sau mình giữ skill mình lại. Chưa gì vô mình bung quá bung rồi là người ta biết mình cái gì hết trơn. Ê khoan, nhưng mà cho nói cái này cái nha. Ở cái tập này chứ thấy cái tóc này nó hợp với em á Quỳnh Anh. Thế hả? Ý là nó sẽ thường khi mà em để thẳng về nhiều á thì nhìn nó rất là model, nó rất là high fashion. Nhưng mà có thêm cái kiểu mà cái tóc bây giờ á, cái mái mà nó hơi ấy á thì nó hợp cho em để lúc mà em chụp những cái như là nó nhẹ nhàng hơn, commercial hơn á. Nó cũng thay đổi một chút. Thì là ấy. Thôi chị xem tiếp đi rồi đến cái đoạn mà đâm make up rồi hair xong nha thì em sẽ nói cho chị nghe. Hey. Nice to meet you. I'm way closer to Quinn than Isabel, so of course I told Quinn what she told me. I feel good. Không hiểu là cắt tóc để làm gì. Tóc giả hết à. Không hiểu là cắt tóc để làm gì. Em có biết gì không? Cái tóc này của bọn em lấy cảm hứng từ cái bạn Indonesia. Bạn gì? Cái bạn mà nở rồi tóc mulet á. Mulet. Punk and rock á chị. Nhưng mà không, nó theo style mulet nhưng mà nó tóc giả nó không có giống như người ta nói ủa gì còn cắt tóc làm gì á. Cắt tóc không hiểu để làm gì luôn á. Tự nhiên cắt tóc sao cắt đội tóc giả. Và cái tóc giả đó nó không có fit vào cái đầu của mình nữa. Đúng không? Chính ra nhìn nó rất cái đầu em rất là bé. Cái khuôn đầu em rất là bé. Nhìn nó rất phải ghim đến hàng trăm hàng nghìn cái ghim vào nhảy lên nó cứ bị sóc ra, nó bị sóc ở trong á. Nhưng mà tới tập này nó có drama nha em. Tụi nó chỉ thấy hai con bé nó bàn chiến lược gì đó, nó kêu là nó làm 2 cái story á, nhưng mà nó chỉ để cho em mà tập một cái story thôi, để vô đó là em mất bình tĩnh, em mất tập trung, em không có biết diễn cái gì. Thấy chưa, người ta tính kế em hết. Chị nói rồi, chưa gì em cởi ra cho người ta thấy biết em có cái gì hết là người ta lường bài mưu liền. Đang coi Supermodel Me mà đang tưởng coi The Bè Lũ 2 không á. Đấy. Thiện tiền luôn á. Nhưng mà ý là trước lúc mà em biết là em chụp với 2 người á là em đã định hình được là khi em chụp với 2 người này mỗi người sẽ một style khác nhau, hay là em sẽ dùng một style cho 2 người? Tại vì câu chuyện ý thì em có hỏi trước đấy là bọn em sẽ có một khoảng thời gian để tập luyện cùng với nhau, là bàn chiến lược rồi làm này làm kia. Thì em với cả bạn đầu tiên á, bạn Melanie á, là sẽ là hai đứa cùng dành nhau một cái kẹo, hiểu không? Hai đứa dành nhau một cái kẹo. Còn của em với bạn Trung Quốc là con kia nó cầm kẹo còn em dành từ nó đó. Một cái là dành chung, một cái là em sẽ chỉ dành từ nó thôi. Mà thật ra thì nói theo cái cách hai bạn đã nói á, thì chị thấy là xấu thì cũng không phải xấu, thì họ coi em là một đối thủ
và họ không muốn em thắng họ, cho nên là họ cũng phải tính một cái kế để mà một cái cách chiến lược như thế nào. Thì cái đó nó sẽ có hai mặt. Cái mặt tích cực đó là nếu mà em vượt qua là em sẽ chứng minh được cho tất cả mọi người thấy là em có bản lĩnh và em có khả năng để mà có thể biến hóa một cái cách nó nhanh và thích nghi, nó tốt nhất. Đâu để bây giờ chị coi. Thật ra đấu như vậy chị mới thích đó. Everything since my slit was so high and me and Quinn were jumping all the time. Nice. I think we can get a nice picture. Me and Mimi are not best friends. I have a big personality. Trời, cái này khúc này mới gây cấn thôi nha. Cái này em sẵn thôi. Cái này mà giống như là chị mà gặp bạn thân của chị luôn á. Nóng quá. Starts now. So I'm not sure how the dynamic could work in this challenge. You know, when two bad bitches get together, I think the fight's gonna happen. Wee. Yes! Nice! Beautiful! Finally, oh my god. Okay, you're done. Sao hả? Cảm giác sao Quy? Cảm giác sao chị ơi? Cảm giác lúc như mà phim cung đấu vậy á. không, cảm giác lúc mà em sẽ chụp hình chung với cái bạn đó là em trước khi mà vào chụp với nhau là hai tụi em có bàn luận với nhau là pose như thế nào. Tại vì hai tụi em là có tập boxing trước khi mà đi thi chương trình đó. Thì kiểu có bàn với nhau là 5 pose, nhưng mà giống như là bàn xong cái lúc mà chụp á thì mới nhận ra là hai đứa đánh nhau mà không có đứa nào thua hết, kiểu không có đứa nào diễn vai thua hết. Xin phép được nói này. Là kiểu nhá, trong hậu trường á là đúng là bọn em sẽ có thời gian để tập cùng nhau, và em thề chị là cái cặp của em ý thì thôi không bàn đi, tại vì nó cũng hơi tồi tệ. Nhưng mà cặp của Quy với cả Cassandra nha là trời ơi, bàn rồi tính với nhau là rất chắc chắn rồi. Nghĩa là chỉ cần 3 những cái vào set thôi. Đấy. Em thấy là cái cặp này làm tốt vậy. Cặp đã tốt thế này rồi thì chắc chắn là vào sẽ làm sẽ tốt thôi. Nhưng mà không nha. Vào như kiểu là chị đọc xong kịch bản xong ra đạo diễn bắt chị diễn khác vậy đó. Xong rồi bỏ vào một cái trang phục mà kiểu lúc mà chị đá thì kiểu váy nó sẽ bay kiểu khác, chứ nó không phải là kiểu bodysuit hay là cái gì đó. Ngồi lại nói vấn đề trang phục, có nghĩa là bọn em tập một kiểu nhưng mà đến khi mà make up xong nhá, tóc em thì là tóc giả xong nó bị lung lay, rồi cái bộ váy mà em mặc á là nó bị bó toàn bộ, không phải toàn bộ mà bó ở cái phần đầu gối á, bó ở phần đầu gối ở chân ấy, trên là không thể nào mà di chuyển, cũng không thể nào mà kiểu thoải mái hoạt động như các bạn khác được, nhưng mà cứ bị chửi tại vì là cái váy nó cứ cản mình vậy đó. Nhưng mà tất cả mọi người đều bận váy mà, đúng không? Nhưng mà không phải váy nào cũng giống nhau đâu, có váy người ta sẽ rộng ở phần chân, bó phần trên. Chỉ có váy bọn em là bị bó phần đầu gối thôi, sẽ rất là khó để nhảy hay là di chuyển làm gì hết á. Chị thấy có cái đoạn em dọc, em đá cái cùi chỏ hay em giật cái chân thì mém xíu trúng vào mặt. Cái đó là em nhớ nha, là cái lúc đó là nó không hề trúng luôn, chỉ là cái váy nó bay lên á. Chị nhìn cái ảo tưởng, chị tưởng là nó sẽ trúng cái mặt bạn đó, nhưng mà chỉ là cái váy thôi, chị hiểu không? Còn Chị cái hiểu đùi của em ở dưới. Chị hiểu rồi, nhưng mà nhiều khi cái ngữ của em nó tỏa năng lượng đến cái váy nó tán lên mặt người ta. Em đang đánh nhau mà, nhưng mà em biết kiểu phải đâu có đánh nhau thiệt đâu. Nhiều khi cái nhưng mà đánh thiệt nha. Thực ra trong lòng mà đánh thiệt á. Nhiều khi trong lòng nó là tiếp. Chị nghĩ cái bạn mà cái đầu đỏ là lợi thế nhất, tại vì cái tóc của bạn nó đúng rồi, tóc real, rất thoải mái luôn. Melanie disagreed with my idea. I am like, okay then, I'll try to do best myself and cooperate with Queen Anne. Isabel wanna kick me out? I don't care. Nan, what if you... So bitchy. So bitchy. Trời ơi, nãy em làm lại cho chị coi. And cooperate with Queen Anne. Isabel wanna kick me out? I don't care.
ơi. Cái này mới là Quỳnh Anh thiệt nè. Đúng rồi á, Quỳnh Anh phải vậy nha. Trời nổi da gà con này nó thiệt. Chị phái mấy cái nãy giờ mà nó đang phản ứng với mình đó chị, nó dễ thương mà nó diễn đó chị ơi. Thôi em dễ thương thiệt chứ. Quỳnh Anh nó đâu có hiền đâu, chị quay The Face Online với nó chị biết mà. Chị à. Trời ơi, cái gương mặt, cái biểu cảm đó nó quan trọng lắm bé, nó sẽ để lại ấn tượng cho một đại đa số đông là chị nè, những cái người có tính nết mà bích chì gì là chị thích coi. Quỳnh Anh, em làm lại cái miệng à. Làm lại á Quỳnh Anh ơi. Nhìn qua cửa sổ làm lại coi. Em xem lại coi. When Melanie disagreed with my idea, I am like, okay then, I'll try to do best myself and cooperate with Queen Anne. Isabel wanna kick me out? I don't care. Isabel wanna kick me out? I don't care. La. I don't care. Ok. Được nha. Okay. Chịu nha, chị chịu mấy cái nét gì đó. There's only one winner to the photo shoot challenge. I want to win. I want to be at the top. 3, 2, 1. That's a wrap. Má ơi, vừa kêu xong nó quăng con bạn diễn nó rớt cái đuổi luôn. Em ghét lắm luôn á. Em ấy kêu 1, 2, 3 xong không? Nó quăng con nhỏ ngã nhỏ đang vẽ thế dáng yoga, nhỏ đuổi xuống luôn. She does have this advantage right now with me and you. And I don't want her to win this photo challenge again. What do you have in mind? So we do 2 different stories. Let her be 2 different characters. What the f*** are you thinking when you say it? I never meant any harm. I have to do try time. And I'm so tired when I do try time. Honestly, when they told me that you are my partner, I was very happy. I know you and I have a weird connection. It's not I purposely wanted to like get rid of you, Now but it's you just almost changed my mind about you. I apologize. I really do apologize if I hurt you. I'm really sorry, Isabel. Ngồi để quay cái scene này nè chị này. Mẹ em có tức giận bạn này không? Thực ra là lúc đầu thì nghe thì cũng hơi kiểu bị vô lý, là đúng rồi làm gì ta, là tại sao lại nó lại làm đến, nghe bị em thề lần tôi nghe bị vô lý. Xong rồi em thấy chị em phải nói luôn là ở trong set á là em nghe mấy lần liền là Cindy khen bạn này làm tốt hơn em. Nhưng mà cái bà tóc vậy ngắn bé đó là ai? Chị thấy con bé nó hơi sai, tự nhiên nó nói em diễn quá. Get over it. Tại vì nó không có trong cái của em. Nó không phải là em, nó sẽ không biết. Tại vì diễn 2 người á, nó cũng sẽ rất là mệt. Là thứ nhất. Cực muốn chết. Cái thứ hai á là kiểu như mà mình bị người ta chơi chiêu á, mình sẽ kiểu bị tức. Bị ức á, đúng mà, bị ức chứ. Bị ức trời em khóc là bình thường, ngày xưa chị còn đánh lộn ở trong đó luôn. Chị cho 10 mấy. Chị cho 10 đứa còn lại không ăn tối ngồi đợi chị, chừng nào chị xin lỗi thì tụi nó mới được ăn tối luôn á. Em nghĩ về phần của em đó nha, là hình như cũng có một cái lúc là em nghĩ là Quỳnh Anh nó phản ứng thái quá. Là tại vì em không có, cái lúc mà em ở trong phòng Quỳnh Anh bước vào khóc á, thì em biết cái câu chuyện nó giống như là kiểu bây giờ con Quỳnh Anh nó thi xong rồi nó mới biết là hai đứa đó định chơi nó, nhưng mà rốt cuộc thì không xảy ra như mong muốn, rồi nó mới biết khúc sau khi thi xong nó mới biết, nó mới khóc. Thì em thấy là thấy tội nghiệp nó quá, nhưng mà sau đó em lại biết thêm một cái câu chuyện khác được là cái lúc đang thi là nó biết rồi nó khóc, không biết nữa, nó biết nó có khóc hay không mà nó cũng tức rồi, xong rồi về nhà nó lại khóc thêm một chập nữa, rồi nó lại tức thêm một chập nữa. Thật ra thì em không nha không để chị nói cho nè để chị nói cho, thật sự nó là vậy. Có nghĩa ở trong set á thì Quỳnh Anh có thể là nó biết theo cái phương diện là nó nghe được người này nói, nghe người kia nói, hiểu không? Mà khi á em nghe qua một người nào nói á, nó sẽ không thể nào chính xác 100% như câu chuyện ban đầu ha. Cộng thêm áp lực khi nó đi thi, đúng không? Rồi cái áp lực ở trong set quay nó sẽ có những cái nó xảy ra mà người xem không thể biết được, chỉ có những người ở trên
trực tiếp mới biết được. Cái thứ tư á, là khi em về nhà, dù á, là cái cảm xúc nó đã qua rồi, nhưng khi em vô phòng phỏng vấn á, tụi biên tập á, nó sẽ sẽ mang cái mood đó lại. Ví dụ như người ta sẽ không có hỏi em là ê Quỳnh Anh mày sẽ cảm thấy có cái câu chuyện này sao. Người ta không hỏi đâu, người ta hỏi con nhỏ đó nó làm vậy với mày đó, mày thấy sao. Người ta sẽ phải kích em bằng những cái câu nói, có thể những câu đó nó nghe rất là nặng nề, để người ta móc cái cảm xúc của em ra. Thì sau khi rời phòng phỏng vấn á, cái mood của em nó sẽ rất là nhiều, và em sẽ bị, khi tham gia truyền hình thực tế mà đặc biệt là những cái mà ở chung như vậy á, tâm lý em sẽ bị bất bình thường. Nó sẽ không giống như những cái gì mà em đã tưởng tượng trước đây nữa. Rồi nhiều thứ khác nữa, nó sẽ làm cảm xúc của em nó bị rối. Và cho dù Quỳnh Anh nó có khóc đi chăng nữa, nó cũng không có sai ở một cái việc là mình không thể nào lấy cái cá tính của mình. Ví dụ như chị đi, chị cá tính của chị mạnh, chị trong cái trường hợp đó chị có thể chấp nhận được, nhưng mỗi một người chúng ta sẽ có những cái cá tính khác nhau. Có những cái người ta sẽ không có handle được cái việc đó. Mấy cái bà biên tập bà dữ dội lắm em. Cái việc mà họ bóc em vô trong đó ngồi, nó cũng là một câu chuyện đó. Chứ em thấy chị là em bước vào một phát là em sẽ kể luôn từ đầu đến cuối, là lúc khi vào xem nha là em đã biết rồi, nhưng mà em vẫn cố giữ bình tĩnh thôi. Thì tại vì là thấy là kiểu nó vô lý quá, nó không thể làm được ý. Nhưng mà đến khi mà em thi xong với cả bạn Isabel đấy, thì em nghe Cindy nói là bạn ấy làm tốt hơn em. Cho nên là tự nhiên một đứa mà kiểu muốn chơi đều mình, xong thì người ta khen con đấy làm tốt hơn mình thì ai cho đúng không? Thì về mình mới bắt đầu bị như thế. Nhưng mà bây giờ chị mới hiểu nè, tại vì nghe em giải thích kiểu giống như là nó là một ly nước xong đổ đầy á. Thôi kệ đi, cái giọt nước mắt nó cũng được, mình xả được cái stress đó. Trời ơi, chị còn đập đồ, chị gom vali, chị dép đi luôn á em, chị chạy ra khỏi nhà chung luôn mà. Thôi sao không phim bạn đấy lên để làm cái ngoại truyện đi nhở? Em nghĩ dám không? Cái đó là ngoại chuyện của chị với lại nguyên một đội sản xuất luôn á, chứ không phải là ngoại chuyện của cuộc thi. First up, let's have Queen Anne and Melanie. Tấm này cưng mắt của em á, nó hơi bị nhìn cao quá. Thì nhìn sai hướng. Tự thấy. Với lại cái hành dưới nó lộ ra lúc mà em la. Nhưng mà cái bạn còn lại thì mỗi người sở thích, chị cũng không thích lắm. Tại chị không có thích cái cảm giác mà nó bị kiểu mà bị la hét mà nó bị nhăn nhiều quá. Đó em thấy không, hai cái khẩu hình miệng nó y chang. I don't like my face. What? Tối em cũng vậy luôn đó chị em ơi. Nikki's face is fierce. Your face looks... chị không thấy cái mặt này fierce nha. Chị không có thấy cái mặt này là nó fierce luôn á. Chị thấy cái mặt này là nhìn cái mặt giống như là chị bất ngờ khi mà chị xem tập 2 chị thấy drama nhiều quá, xong chị kiểu hở. Cái kiểu Cassandra and Wiwi. Watching. Xấu cực. Thấy chưa? Nó bị đau. Nè, để chị đầu tiên là cái mặt của bạn đó, sao em thấy cái phần càm nó bị biến dạng không? Khi mà mình bị cố gắng mà kiểu như la hét mà mất kiểm soát á, có nghĩa là mình la hét cái cơ mặt nó theo một cái cách diễn thôi, đừng nên dùng quá nhiều nội lực bên trong. Nó sẽ làm cái gân cổ của bạn đó, em thấy nguyên cái đường chỗ này không? Với lại em cũng bị kìa. Cái phần cằm nó dài ra đó, nó bị đẩy xuống á. Rồi còn em đó em là vừa không có thấy con mắt, cái cổ em cũng bị như vậy luôn, không có nắm tay luôn. Có nghĩa là tụi em bị một cái lỗi á, là tụi em bị không kiểm soát được diễn thiệt quá. Quy em thấy cái tác hại mà em mang cái việc cảm xúc nó quá thiệt vào bên trong cái set khi bài thi của em á, em bị chi phối á. Đâu, chị đang muốn coi ai thắng. Khoan, chị đoán nha, một trong hai bạn Hannah, TJ đạt giải. Thì mình xem nè. chắc đúng đó chị. Từ từ đoán xem là bọn em ở thứ mấy đã. Chị nghĩ là
Quy Quy em sẽ ở trong một là bottom 2, hai là bottom 3, là hạng chuẩn bị rớt á. Là em thấy chị rất là không biết nha. Ở đây em giờ là em cứ nói là chị Tú đánh giá rất là ghê gớm á. Chị nghĩ Quỳnh Anh sẽ khoảng hạng 7 hạng 8, đẩy em về phía cuối á. Sẽ xem nào. Em sẽ không trong nằm, em sẽ không nằm trong top 5. My hot sad face. Yes. Trời ơi, chị giỏi quá. Becky. So sad. Trời ơi, 7-8 đúng không? Chị đoán đúng không? nó nghe nổi với gà luôn á. Kiểu như coi lại mấy này nhớ, coi lại mấy này nhớ lại cảm giác của mình hồi xưa. Tiếp coi đoán đúng nha. Rồi chị đoán nha. Em với cái con bé partner của em á, hai đứa, một trong hai đứa bị loại. Ghê vậy. Em sắp bị loại rồi quá. Thì phải Ghê vậy. vậy. Thì phải vậy nó mới drama. Không thèm ôm nhau luôn. Sao nó ghét nhau á, biết không gì. Mà công nhận chọn cái nhạc bi kịch quá á. Chọn cái nhạc nghe như Halloween vậy. Lúc đó cảm giác của em sao vậy? Sợ lắm đúng không? Rồi, sợ chứ, tim muốn bung ra ngoài tới nơi luôn á. Quỳnh Anh, khi mà em thấy Quy Quy ở trong cái tập đó, em có đoán được là bạn sẽ đi tiếp hay bạn dừng lại không? Không, em cũng đoán, tại vì biết sao em what không? Em đoán là Quy Quy còn làm tốt hơn cả con Isabel cơ, có nghĩa là Quy Quy phải trước xong mới đến Isabel. Chứ còn em cũng đoán ngờ là Cassandra sẽ bị loại rồi. Chứ nhưng mà em nghĩ là Quy Quy sẽ ở bottom 3. Đúng rồi, bottom 3, còn Isabel là bottom 2. Có nghĩa là hình Quy Quy sẽ show trước rồi mới đến Isabel. Nhưng mà để cho chị với cả Cassandra ở cuối, hai đứa đứng đó thì nó là mới hay. Đúng rồi đó. Như coi thấy nó hay nè. Thôi thôi chứ coi xong tập 2 tụi em thấy sao? Tại vì tụi em ở trong tụi em ở trong chương trình tụi em tham gia, nhưng mà nó sẽ khác với cái coi mà người ta đã cắt dựng. Đúng, chính xác. Rồi. Chính xác. Cho phát biểu cảm nghĩ nè. 45 phút thôi. Rồi. 45 phút thôi, không nói được lên cái gì hết á. Mà cắt đi rất là nhiều, cho nên là sẽ rất dễ bị hiểu lầm. Nhưng bài học em học được đó chính là con mắt của em và cơ mặt của em nó đã không nghe lời em tập ngày hôm nay, cho em rất là thất vọng. Còn về phía em là em học được là không nên để cảm xúc của mình quá nhiều. Mình phải biết cách kiểm chế cảm xúc và cả gương mặt của mình là cái thứ nhất. Cái thứ hai là giống như là mọi người sẽ nghĩ là cái drama này giữa em với bạn Cassandra là hai đứa ghét nhau cực, ghét nhau lắm. Nhưng mà thật ra là tụi em bình thường, khá là bình thường á. Còn cảm nghĩ mà chị coi cái tập này thì chị cảm thấy là hay. Chị nghĩ là chị thấy tụi em bản lĩnh hơn chị. Cái tầm tuổi mà ngày xưa chị đi thi cuộc thi tụi em á, chị rất là sồn, chị rất là mất bình tĩnh, và chị rất là con nít, và chị rất là không có biết cách kiểm soát cái cá tính của mình. Nếu mà chị rơi vô trường hợp của tụi em là chị sồn bứng động luôn. Không, nhưng mà sau khi mà chị coi cái tập này á, chị thấy cái cách mà tụi em thể hiện khi mà tụi em tham gia truyền hình thực tế và những cái vấn đề ở trong cái chuỗi quy trình thi của tụi em á, thì chị thấy là tụi em bản lĩnh hơn chị nhiều á. Nhất ở một điểm là tụi em kiểm soát được cái cảm xúc bình tĩnh của mình. Có nghĩa là khi em thể hiện á, ví dụ như Quỳnh Anh đi, em thể hiện cũng vừa phải. Em chỉ thể hiện những cái câu như là if you want to kick me out, gì vậy. Còn nếu mà chị hả,
You are not my level. Chị sẽ bị nhiều hơn. Chị sẽ bị kiểu con nít. Là kiểu Naomi come down đúng không? Chị sẽ bị con nít trẻ trâu á, kiểu nít trẻ trâu mà không, ta không care, ta không quan tâm á, thì người ta, nhiều người coi á là sau này là chửi nhau sùm, đúng không? Nhiều khi mình mất bình tĩnh là nó cũng không phải là một cái hay. Cảm ơn tụi em đã đồng tham gia cùng với chị để trong cái react tập này, và chị cũng muốn mời tụi em react thêm một tập nữa, tập tiếp theo, có được không? Ok chị. Ok, chúc cho tụi em có nhiều sức khỏe nha. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã đón xem video reaction ngày hôm nay. Và cuộc hành trình của mình còn dài hay không thì mong các bạn hãy đón xem và ủng hộ đại diện Việt Nam, đó là mình và chị Wiwi nha. Mọi người hãy đón xem tập tiếp theo là tập 3 ở trên AXN Asia và trên app Wiwi, và sau đó tụi mình cũng sẽ có một reaction về tập 3 nữa. Ok, cảm ơn tất cả mọi người rất là nhiều và hẹn gặp lại mọi người nha.